Hello mọi người nha, mình là Xanh và đây là lần khởi nghiệp của mình. Bây giờ là mình sẽ mời mọi người đi xem cái quy trình mà mình chế biến dây heo nó như thế nào nhé. Let's go. Cái món dây heo này á, làm nó cũng dễ lắm, nhưng mà cái công để làm dây heo này á, thì nó cực kỳ là nhiều công các bạn à. Dây heo mình mua về rồi đó là mình phải rửa sạch, làm sạch lông sạch mỡ, rồi sau đó là phải rửa ít nhất là 4 lần nước với là giấm và muối. Rồi đó, mình phải đi phơi khô. Mà gặp những ngày mà như trời mưa, như đang là mùa mưa như bây giờ nè. Bây giờ thì là đang mùa mưa này các bạn thấy không? Đó là cái việc mà phơi dây heo là cực kỳ khó khăn luôn. Mình phải còn khi mà chiên dây heo mình phải nó phải đúng nhiệt độ, chứ là nó đúng cái thời gian của nó. Thì da heo của mình nó sẽ ngố là nó sẽ lên đầu vàng nó kìa, và ăn rồi nó sẽ giòn mà nó không bị khô dầu. Với lại một lần mình chiên là mình chiên cũng vừa thôi, chiên nhiều quá là cái này nó nổ ra nó sình chậm á, nó không nổ đều được hết thì nó sẽ bị chai. Nó chai là khi mà lúc mà mình ăn nó không có happy, nó không có giòn á, nó còn có cái sừng cực, có cái bông á, rất là khó chịu. Đó là mỗi lần mình chiên một ít rồi mình lại chiên tiếp thôi. Cái mía khi xong á thì là cái mía này bạn nghe không, giòn không đó, thì là mình cho cái này ra để nó nguội. Gác cái này cho qua bên này để cho nó ráo dầu, cho tiếp.
Và cuối cùng thì cũng lạch xong rồi nè các bạn. Rồi bây giờ thầy đi giao hàng thôi. Ô